Ngày 2 tháng 1, một chiếc máy bay của hãng Japan Airlines đã bốc cháy trên đường băng tại sân bay Haneda ở Tokyo, Nhật Bản. Có thể máy bay này đã bốc cháy sau khi va chạm với máy bay của lực lượng cảnh sát biển, hãng Reuters đưa tin. Người phát ngôn của Japan Airlines cho biết chiếc máy bay này xuất phát từ sân bay Shinchitos ở Hokkaido và chở gần 400 hành khách. Chiếc máy bay này đang di chuyển và sau đó bốc cháy. Sau đó máy bay đã dừng lại với các cửa khẩn cấp được mở ra. Hành khách nhanh chóng chạy ra ngoài và lực lượng hữu trách đã cố gắng khống chế ngọn lửa. Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật cho biết cơ quan này đang điều tra về khả năng một trong các máy bay của lực lượng này va chạm với máy bay chở khách nói trên. Hiện Japan Airlines cho biết tất cả 379 hành khách và phi hành đoàn đã được sơ tán. Vụ việc đang được cảnh sát điều tra làm rõ. Nếu thấy thông tin nào là có ích, bạn hãy bấm nút đăng ký và nút chuông để nhận thông báo về video mới nhất.